Xin chào quý vị bà con của Nông nghiệp TV, báo Nông nghiệp Việt Nam. Vừa qua trong bức thư gửi ngành nông nghiệp nhân ngày truyền thống 14 tháng 11 thì Bộ trưởng Lê Minh Hoan đã rất là trăn trở về câu chuyện là làm sao để tránh sự mù mờ trong thông tin cũng như là ổn định mở rộng các thị trường xuất khẩu. Được biết là thị trường Trung Quốc là một trong những cái thị trường xuất khẩu trọng điểm của nông sản Việt Nam với giá trị kim ngạch trong 10 tháng đầu năm đã đạt đến 8 tỷ đô la. Và trong thời gian qua thì Trung Quốc đã có rất là nhiều những thay đổi về các công tác kiểm dịch thực vật để làm sao theo hướng là đảm bảo những công tác là vệ sinh an toàn thực phẩm, theo hướng là giảm thiểu những cái rủi ro của việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật cũng như là những cái kiểm soát cái mối nguy. Đồng thời với đó thì Trung Quốc đã ký rất là nhiều nghị định thư, trong đó là đã có ký mở rộng thị trường đối với quả chanh leo, quả sầu riêng và tiến tới thì có thể là mở rộng thêm những thị trường khác như là yến cũng như là khoai lang. Và để làm rõ hơn về những cái vấn đề này trong việc mở cửa thị trường thì Báo Nông nghiệp Việt Nam đã mời đến hôm nay hai vị khách mời. Xin giới thiệu bà Nguyễn Thị Hà, chi cục trưởng chi cục kiểm dịch mục 7 của Bộ Vệ thực vật. Xin chào khán giả của truyền hình Nông nghiệp Việt Nam. Vâng, và bà Nguyễn Thị Hương, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Long Thủy. Xin chào truyền hình Báo Nông nghiệp Việt Nam. Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng hai vị khách mời cùng xem một phóng sự do Báo Nông nghiệp Việt Nam thực hiện. Những năm gần đây, Trung Quốc đã có nhiều điều chỉnh trong công tác quản lý an toàn thực phẩm và an toàn sinh học đối với các mặt hàng nông sản và thực phẩm nhập khẩu vào thị trường nước này. Theo đó, doanh nghiệp xuất khẩu nông sản, thực phẩm sang Trung Quốc phải tuân thủ luật an toàn thực phẩm, luật an toàn sinh học và các quy định khác liên quan. Song song với đó, Việt Nam và Trung Quốc còn ký nhiều nghị định thư về kiểm dịch thực vật với các mặt hàng nông sản thế mạnh của nước ta. Tính từ đầu năm 2022 đến nay, lần lượt chanh leo, sầu riêng, chuối, khoai lang và tổ yến đã lần lượt được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường tỷ dân. Bên cạnh việc thúc đẩy giao thương giữa Việt Nam và Trung Quốc, một loạt những thay đổi đã đặt ra với yêu cầu mới về kiểm dịch thực vật, kiểm dịch an toàn thực phẩm theo hướng kiểm soát chặt chẽ hàng hóa qua biên giới, nhất là giao thương tiểu ngạch. Có thể nói, Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính. Do đó, với những mặt hàng nông sản, cả chuỗi giá trị sản xuất của Việt Nam cần phải nắm chắc một điều. Trung Quốc định hướng quản lý sản phẩm nhập khẩu theo hình thức nghị định thư và yêu cầu khai báo mã số vùng trồng và cơ sở đóng gói để phục vụ truy xuất nguồn gốc lô hàng. Ngoài ra, với từng loại nông sản, Trung Quốc lại có một yêu cầu riêng. Cụ thể về điều kiện nhập khẩu, đòi hỏi cơ sở sản xuất trong nước phải nắm rõ. Trong giai đoạn hiện nay, kiểm dịch thực vật, kiểm soát dịch hại cho nông sản không còn đơn thuần là công việc của những cán bộ tại cửa khẩu, cán bộ hướng dẫn, tập huấn, mà còn là trách nhiệm chung của ngành nông nghiệp trên con đường đưa Việt Nam trở thành bếp ăn của thế giới. Để thực hiện điều đó, không gì khác hơn ngoài việc người dân phải thay đổi nhận thức cũng như cách bắt đầu từ khi gieo hạt giống xuống đất đến lúc chăm sóc, thu hoạch, đóng gói, bảo quản và phân phối. Ngoài ra là sự phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý nhà nước để chuẩn bị tốt nhất các điều kiện về vùng trồng, vùng nuôi, đảm bảo công tác thanh, kiểm tra, giám sát được thực hiện xuyên suốt cho tới khi sản phẩm được xuất khẩu sang thị trường nước bạn. Câu hỏi đầu tiên xin dành cho bà Nguyễn Thị Hà. Vâng, như chúng ta đã biết thì Trung Quốc thời gian qua đã có rất là nhiều thay đổi trong cái công tác kiểm dịch thực vật về theo cái hướng là kiểm soát chặt chẽ những cái mối nguy này. Xin bà có thể chia sẻ cái quan điểm của bà về những cái thay đổi này của Trung Quốc ạ. Phải nói là trong thời gian vừa qua thì phía Trung Quốc cũng có rất là nhiều cái thay đổi về quản lý dịch hại kiểm dịch thực vật cũng như quản lý về an toàn thực phẩm đối với nông sản của Việt Nam xuất khẩu. Phải nói là những cái quy định này thì hoàn toàn phù hợp với thông lệ quốc tế. Trước hết là phải kể đến cái lệnh 248 và lệnh 249 của Trung Quốc có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022. Theo lệnh 248 thì các doanh nghiệp có nhu cầu xuất khẩu thực phẩm sang Trung Quốc cần phải sớm đăng ký với cơ quan quản lý của Việt Nam và được cơ quan này gửi đăng ký sang Tổng cục Hải quan của Trung Quốc. Và đối với cái lệnh 249 thì doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm về an toàn thực phẩm ngay cả khi sản phẩm đã xuất khẩu sang Trung Quốc. Và đối với những cái sản phẩm trồng trọt thì phải nói là phía Trung Quốc kiểm soát ngày càng chặt chẽ khi hàng hóa xuất khẩu qua biên giới, nhất là giao thương tiểu ngạch, đẩy mạnh quản lý sản phẩm nhập khẩu theo hình thức ký nghị định thư và yêu cầu khai báo mã vùng trồng và mã cơ sở đóng gói để phục vụ truy xuất nguồn gốc lô hàng. Thì phải nói là những cái thay đổi này thì trong cái thời gian vừa qua thì Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 ngoài cái nhiệm vụ là quản lý dịch hại tại cửa khẩu, chúng tôi cũng tích cực tuyên truyền đối với doanh nghiệp đối với những cái nghị định thư đã ký đối với Trung Quốc và yêu cầu các doanh nghiệp phải thực hiện nghiêm túc các điều khoản trong nghị định thư đã ký. Thưa bà Hương ạ,
thì doanh nghiệp của chúng ta đã có những cái thích ứng như thế nào để có thể là vừa đảm bảo giao thương cũng như là vừa đảm bảo những cái vấn đề về an toàn thực phẩm ạ? Phía doanh nghiệp chúng tôi thì đã có những cái biện pháp phòng chống dịch để đảm bảo cái nhu cầu đáp ứng xuất khẩu hàng nông sản cho phía nước bạn. Vì bên nước bạn đang thực hiện cái chính sách Zero Covid, cho nên là hàng hóa và phương tiện cũng kiểm tra rất là chặt chẽ. Trước khi xuất khẩu sang Trung Quốc ấy, thì là bên các xưởng gia công đóng gói họ sẽ có một cái khu xưởng để vệ sinh trải quả và vệ sinh quả để đạt cái yêu cầu của bên phía nước bạn đưa ra. Xin trở lại với bà Hà, thì vừa nãy như bà đã chia sẻ thì là từ đầu năm 2022 thì Trung Quốc đã đề ra hai cái pháp lệnh 248, 249. Thế thì khi mà đề ra những cái quy định có thể gọi là mới như vậy thì doanh nghiệp khó có thể tránh khỏi những cái sự bỡ ngỡ. Vậy thì khi mà những cái pháp lệnh đấy đi vào trong thực tiễn thì đã tạo ra những cái thuận lợi cũng như là khó khăn gì đối với chi cục kiểm dịch vụ 7 để trong cái hoạt động là giao thương nông sản với Trung Quốc ạ? Nhận định rõ được những cái khó khăn, thách thức đối với việc xuất nhập khẩu nông sản sang Trung Quốc trong thời gian tới thì Bộ Nông nghiệp và Cục Bảo vệ Thực vật thì đã có đàm phán và ký nhiều nghị định thư với Tổng cục Hải quan của Trung Quốc. Và đây là một thách thức cũng là một cơ hội đối với các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc. Thì phải nói là khi trong nghị định thư thì quy định rất là rõ là khi mà nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc thì có những điều kiện cụ thể, đặc biệt là về dịch hại kiểm dịch thực vật cũng như là cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật. Do vậy mà tại cửa khẩu thì cán bộ công chức kiểm dịch thực vật nắm rất là rõ cái điều kiện mà xuất khẩu. Do vậy mà chú trọng tập trung vào kiểm dịch những cái mặt hàng nào với những sinh vật gây hại cụ thể. Do vậy mà việc kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu cũng thúc đẩy được nhanh hơn. Thứ hai là khi mã số vùng trồng được cấp, cơ sở đóng gói được cấp, thì trên cái cơ sở đó thì cả một cái hệ thống bảo vệ và kiểm dịch thực vật ở các tỉnh cũng đã giám sát mã vùng trồng, giám sát mã cơ sở đóng gói và cũng thông báo dự kiến được cái sản lượng hàng hóa của cái mã vùng trồng đạt được. Do vậy chúng tôi cũng dự báo được cái lượng hàng xuất qua cửa khẩu trong một cái thời gian nhất định. Trên cái cơ sở đó thì cơ quan kiểm dịch thực vật cũng chủ động được nguồn nhân lực để phục vụ cho cái việc kiểm dịch thực vật khi mà hàng dồn lên cửa khẩu trong mùa vụ rất là đông. Và đặc biệt là cơ quan chi cục kiểm dịch thực vật vùng 7 là một cái đơn vị trực thuộc Cục Bảo vệ Thực vật và trong cái hệ thống kiểm dịch thực vật thì trên toàn quốc. Do vậy mà khi mùa vụ hàng hóa dồn lên cửa khẩu rất là đông, có những thời điểm lên 400-500 xe hàng một ngày. Thì để đáp ứng được yêu cầu trong công tác kiểm dịch thực vật thì Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tăng cường cán bộ công chức từ các đơn vị bạn nên hỗ trợ cho Lạng Sơn để đáp ứng được yêu cầu công tác kiểm dịch thực vật. Trong suốt thời gian qua thì việc kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu chúng tôi tạo điều kiện hết sức thuận lợi để các doanh nghiệp có thể xuất khẩu hàng hóa được thuận lợi. Và mặc dù hàng lên cửa khẩu đến 400-500 xe một ngày thì cũng không bị ách tắc do trong cái quá trình kiểm dịch thực vật, vì là Cục Bảo vệ Thực vật đã tăng cường công chức từ các đơn vị khác phục vụ cho công tác kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi với cơ quan kiểm dịch thực vật bằng tường Trung Quốc để phối hợp làm sao mà có những thông tin kịp thời về các quy định kiểm dịch thực vật. Trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng thông báo kịp thời đến các doanh nghiệp để phối hợp đáp ứng kịp thời cái yêu cầu về kiểm dịch thực vật của phía bạn yêu cầu. Và trong thời gian vừa qua thì phải nói là tất cả các lô hàng xuất khẩu sang Trung Quốc hiện nay thì cũng đã đáp ứng được cái yêu cầu của phía bạn, và các doanh nghiệp thì cũng tích cực cùng với cơ quan quản lý nhà nước làm tốt cái việc mà quản lý hàng hóa để xuất khẩu được thuận lợi. Thì trong cái thời gian tới thì tôi cũng hy vọng là cái việc xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc vừa là cơ hội vừa là thách thức, thì cái việc xuất khẩu chính ngạch đã chuyển dần từ tiểu ngạch sang chính ngạch thì cũng tạo điều kiện rất là thông thoáng cho việc xuất nhập khẩu nông sản. Như bà Hà vừa chia sẻ thì là bên chi cục kiểm dịch vụ 7 thì đã rất là tạo điều kiện cho phía doanh nghiệp. Thế vậy cụ thể khi mà những cái chính sách và những cái kế hoạch đấy đến với doanh nghiệp thì thưa bà Hương thì những cái hỗ trợ, những cái kế hoạch như thế của bên kiểm dịch thực vật thì đã hỗ trợ như thế nào đối với phía doanh nghiệp của mình để đảm bảo các hoạt động giao thương sang Trung Quốc? Cái doanh nghiệp của tôi xuất khẩu cái lượng hàng hóa nông sản qua khu vực cửa khẩu hữu nghị với cái số lượng hàng rất là lớn, đứng thứ nhất thứ nhì trên cái cửa khẩu hữu nghị này. Thậm chí một ngày tôi có thể là doanh nghiệp tôi có thể là xuất lên đến hàng lên đến cửa khẩu này có thể là 80 xe cho đến 100 xe. Nhưng mà doanh nghiệp tôi được cái sự là hỗ trợ rất là tạo điều kiện của bên kiểm dịch thực vật ấy, kiểm dịch thực vật vùng 7 ấy, tạo điều kiện cho doanh nghiệp chúng tôi rất là nhiều. Thậm chí những buổi trưa hoặc là những buổi chiều muộn, tối muộn đấy, ngoài giờ hành chính rồi nhưng mà khi mà hàng của tôi đến nơi thì tôi lên đăng ký kiểm dịch thực vật ấy, đây là các đồng chí lãnh đạo ấy cũng như là cán bộ công nhân viên ấy đã tạo điều kiện cho chúng tôi rất là nhiều, kiểm tra hàng hóa để kịp cấp cái chứng thư cho chúng tôi để chúng tôi có thể là chuyển sang bên phía nước bạn bằng cái hình ảnh trước, bởi vì cái chế độ Covid bây giờ thì bên
nước bạn ấy chỉ cần là yêu cầu chụp cái hình ảnh đấy trước ấy, thì để cho là khi mà hàng hóa chúng tôi đến giờ chỉ cái việc là sang thông quan. Đấy là cái điều kiện là về bên các cán bộ bên lãnh đạo bên chi cục kiểm dịch thực vật vùng 7 rất là tạo điều kiện cho doanh nghiệp tôi nói riêng và tất cả các doanh nghiệp ở khu vực cửa khẩu hữu nghị này nói chung rất là thuận lợi. Có thể thấy là cơ quan quản lý nhà nước cũng như là phía doanh nghiệp đã rất là tích cực cũng như là chủ động trong việc là đáp ứng những cái yêu cầu của thị trường Trung Quốc. Vậy thì nhưng mà nông sản của Việt Nam thì vẫn có một cái đặc điểm đó là mang tính mùa vụ. Vậy thì để có thể là giải quyết cái vấn đề mùa vụ này cũng như là giúp cho doanh nghiệp có thể thích ứng tốt hơn, không chỉ là với thị trường Trung Quốc mà với thị trường thế giới, thì theo bà Hà thì bà có khuyến cáo doanh nghiệp cần chú ý những cái điểm gì để có thể là ngày càng nâng cao hơn nữa cái chất lượng nông sản của mình ạ? Phải nói là cái thị trường xuất khẩu nông sản của Việt Nam sang Trung Quốc là một thị trường rất là rộng lớn, và cái tương lai hiện tại và lâu dài thì vẫn là một cái thị trường tiềm năng về xuất khẩu nông sản. Nhưng mà phía Trung Quốc thì yêu cầu rất là nghiêm ngặt về các quy định về kiểm dịch thực vật cũng như kiểm tra an toàn thực phẩm. Để trong thời gian tới mà đáp ứng được yêu cầu của Trung Quốc thì có lẽ là đề nghị là các vùng trồng thì cũng phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của các chi cục trồng trọt và bảo vệ thực vật đã giám sát và giúp đỡ các vùng trồng để kiểm tra về dịch hại kiểm dịch thực vật. Và các vùng trồng thì cũng yêu cầu là ghi được nhật ký về dịch hại cũng như nhật ký về các biện pháp bảo vệ thực vật, và cần thiết thì để cung cấp cho cơ quan hải quan của Trung Quốc kịp thời và để đối chiếu và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cái việc xuất khẩu nông sản. Còn đối với cơ sở đóng gói thì cũng nghiêm túc thực hiện theo các yêu cầu của nghị định thư, và các nghị định thư thì cũng quy định rất là rõ là có cán bộ kỹ thuật của Cục Bảo vệ thực vật hoặc cán bộ do Cục Bảo vệ thực vật ủy quyền giám sát về cái mã vùng trồng và mã cơ sở đóng gói. Thì cũng rất là mong là cơ sở đóng gói và vùng trồng thì phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước tạo điều kiện làm sao làm tốt nhất và chuyển dần từ cái xuất khẩu tiểu ngạch sang xuất khẩu chính ngạch trong thời gian tới. Cũng theo những chia sẻ từ bà Hà thì ngành nông nghiệp Việt Nam đang nỗ lực chuyển dịch từ xuất khẩu tiểu ngạch sang chính ngạch. Vậy thì cụ thể với đơn vị là của mình là công ty trách nhiệm hữu hạn xuất khẩu Long Thủy, thì công ty của mình đã có những cái kế hoạch cũng như là cái chủ trương gì để có thể là chuyển đổi từ cái tư duy là bỏ cái xuất khẩu tiểu ngạch chuyển dần sang chính ngạch, cũng như là để giúp nâng cao cái giá trị nông sản của mình ạ? Tôi có xuất khẩu mít thanh long là những cái mặt hàng là xuất khẩu tiểu ngạch ạ. Sau khi mà với cái tháng vừa rồi thì cái quả sầu riêng của Việt Nam đã được Trung Quốc chấp thuận cho xuất khẩu ấy, thì chúng tôi đã chuyển sang xuất khẩu chính ngạch. Mà chuyển sang xuất khẩu chính ngạch ấy thì là cả mấy công ty cảm thấy là cái mặt hàng được đứng ở trong cái bên phía nước bạn ấy là rất là chuẩn luôn ạ. Cái mặt hàng đấy có thể là xuất khẩu sang hữu nghị bằng cái chính ngạch ấy, thì hàng hóa của chúng tôi có thể được chuyển vào các siêu thị và các vùng nội địa sâu xa hơn của phía bên nước bạn. Đấy, còn lúc trước mà xuất khẩu bằng cái phương thức tiểu ngạch ấy thì hàng của chúng tôi ví dụ như là chỉ đến các chỗ bằng tường hoặc là bên Bảo Trài, đấy là những cái chợ thôi. Nhưng mà bây giờ là được đưa vào những cái siêu thị, những cái vùng nội địa. Đấy, cái hàng nông sản Việt Nam bây giờ đã có chỗ đứng rất là tầm vĩ mô trong cái nước bạn. Có thể thấy là cái việc là chuyển đổi từ xuất khẩu tiểu ngạch sang chính ngạch thì đây là cả một quá trình. Trong cái quá trình đấy thì không có cái sự đóng góp rất là lớn của cái công tác là kiểm dịch thực vật. Thế thì trong thời gian tới thì khi mà chuyển đổi như vậy thì chi cục kiểm dịch vùng 7 thì đã có những cái kế hoạch gì để có thể nâng cao hơn nữa công tác kiểm dịch cũng như là tạo cái sự thông thoáng và đẩy nhanh cái tốc độ kiểm soát hàng hóa? Là một cái đơn vị kiểm dịch thực vật ở cửa khẩu phải được Cục Bảo vệ thực vật Bộ Nông nghiệp hết sức là quan tâm. Một là tăng cường nguồn nhân lực, hai là bổ sung trang thiết bị, và đồng thời là sẵn sàng bổ sung nguồn nhân lực từ các đơn vị khác phục vụ cho công tác kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu. Và cán bộ thì cũng thường xuyên được tập huấn tăng cường về chuyên môn nghiệp vụ. Và trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ dự kiến vào dịp cuối năm thì lượng hàng hóa sẽ dồn lên cửa khẩu rất là đông. Thì đơn vị cũng căn cứ vào cái thông tin từ các chi cục bảo vệ thực vật tỉnh thông báo về cái sản lượng từng loại sản phẩm và các mã vùng trồng được cấp. Trên cơ sở đó chúng tôi đã chủ động về nguồn nhân lực để phục vụ cho công tác kiểm dịch thực vật trong dịp cuối năm được tốt nhất. Và chúng tôi cam kết là với cái lượng hàng lên cửa khẩu có thể tăng trong dịp cuối năm thì chúng tôi cũng cố gắng tạo mọi cái điều kiện thuận lợi để làm các công tác kiểm dịch thực vật tốt nhất. Và cái việc không có cái chuyện mà việc ùn ứ hàng hóa tại cửa khẩu vì lý do kiểm dịch thực vật. Và chúng tôi cũng sẽ phối hợp tăng cường với phía kiểm dịch thực vật của Trung Quốc. Khi mà kiểm dịch thực vật kiểm tra xong thì chúng tôi kịp thời cái thông tin cho cái phía bạn Trung Quốc là những lô hàng này đã được kiểm dịch rồi. Trên cái cơ sở đó hai bên sẽ phối hợp cùng giám sát một lô hàng thì cái việc thông quan trong thời gian tới sẽ nhanh hơn, gọn hơn và cũng sẽ chính xác hơn.
Ngoài cái sự giúp đỡ từ phía kiểm dịch thực vật cũng như là phía Bộ Nông nghiệp thì ở cái góc độ doanh nghiệp thì công ty Long Thủy Quả Bà thì có thể có những cái kiến nghị gì khác để có thể là giúp thúc đẩy cái hoạt động giao thương nông sản sang bên phía Trung Quốc ạ? Về sau cái chia sẻ của bà bên chi cục kiểm dịch vùng 7 thì chúng tôi cảm thấy là rất là yên tâm, và đấy là một cái động lực để cho chúng tôi có thể xuất khẩu hàng hóa được nhanh hơn và chính xác hơn. Vâng, câu hỏi cuối cùng mình xin dành cho bà Hà, tức là hiện tại thì Trung Quốc thì đang rất là quan tâm đến cái việc là vấn đề là an toàn vệ sinh thực phẩm đấy ạ. Thế thì là trong đấy thì có những hàng nông sản của mình. Thế thì ngoài cái câu chuyện là xuất khẩu là những mặt hàng nông sản tươi thì sắp tới thì mình có thể xuất khẩu những cái mặt hàng nông sản ví dụ như là sấy khô hoặc là ướp lạnh các thứ. Thế thì khi mà xuất khẩu những cái mặt hàng như vậy thì phía doanh nghiệp cũng như là người dân thì cần phải có những điểm lưu ý gì trong cái chuỗi sản xuất như vậy ạ? Khi mà cái hàng nông sản khô mà xuất khẩu sang Trung Quốc thì bị chi phối bởi cái lệnh 248, 249 của Trung Quốc. Thì đề nghị là các doanh nghiệp muốn xuất khẩu sang Trung Quốc thì phải nghiêm túc thực hiện đăng ký với cơ quan quản lý nhà nước của Việt Nam, và cơ quan quản lý của nhà Việt Nam thì căn cứ vào cái tình hình đó đăng ký với Tổng cục Hải quan Trung Quốc và được Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp cái mã doanh nghiệp, thì lúc đó thì doanh nghiệp mới đủ điều kiện để xuất khẩu sang Trung Quốc. Và khi xuất khẩu sang Trung Quốc thì phải đăng ký với cơ quan kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu để được kiểm tra kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu. Thì trong thời gian vừa qua thì cái lệnh 248, 249 thì cũng đang dần được áp dụng, và cũng các doanh nghiệp thì cũng đã thực hiện là tương đối là nghiêm túc. Và chúng tôi cũng đã làm rất là nhiều những cái lô hàng mà kiểm dịch thực vật theo cái lệnh 248, 249, ví dụ như là sắn nát khô này, rồi tinh bột sắn này, rồi một số những mặt hàng khô như là hạt long nhãn này, xoài sấy này, và hạt mít sấy, hạt sen, hạt điều. Thưa quý vị và bà con, thì có thể là thấy qua những cái chia sẻ của hai vị khách mời thì chúng ta có thể nhận thấy rõ là Trung Quốc vẫn là một cái thị trường rất là tiềm năng, có thể là coi là một cái điểm đến của mọi cái thị trường xuất khẩu nông sản, không chỉ riêng của Việt Nam mà có trên toàn thế giới. Việc đảm bảo cái công tác xuất nhập khẩu cũng như là sản xuất hàng hóa để đáp ứng những cái yêu cầu ngày càng cao của Trung Quốc đang và sẽ luôn là một cái vấn đề rất là được nhiều doanh nghiệp quan tâm. Hy vọng là qua những chia sẻ của hai vị khách mời là bà Hà bên chi cục kiểm dịch vùng 7 cũng như là bà Hương ở công ty trách nhiệm xuất nhập khẩu Long Thủy thì chúng ta có thể thấy rõ hơn được cái bức tranh toàn cảnh về cái hoạt động xuất nhập khẩu, đặc biệt là trong 2 tháng cuối năm. Một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình tọa đàm của Báo Nông nghiệp Việt Nam. Xin cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại.